Chỉ trong vòng 2 năm vừa qua, Bộ Công an đã yêu cầu bạn làm thẻ căn cước gắn chip, rồi đến định danh điện tử trên điện thoại. Lúc đầu, Bộ Công an nói rằng định danh điện tử sẽ giúp bạn làm các thủ tục hành chính online một cách thuận tiện. Tuy nhiên, mục đích của hệ thống định danh điện tử này không chỉ dừng lại ở đó. Gần đây, Bộ Công an cho rằng người dân có thể sử dụng ứng dụng định danh điện tử mọi lúc, mọi nơi để chuyển tiền, thanh toán bằng cách quét mã hay mua sắm online. Bộ Công an có rất nhiều lợi thế đối với dự án này. Họ không chỉ có dữ liệu cơ bản của bạn mà còn nắm các thông tin khác như sức khỏe, tài chính, tài sản, học vấn, bảo hiểm. Và không chỉ có thông tin riêng của bạn mà còn của toàn bộ người thân của bạn. Mô hình này khá giống và còn có thể kiểm soát toàn diện hơn một nước gần gũi với chúng ta, Trung Quốc. Đây là什么肉？五花肉，看起来很好吃的，我买一个。Hơn 10 năm trước, đây là cách mua hàng ở Trung Quốc. Còn bây giờ, đây là cách người Trung Quốc trả tiền cho món hàng. Không nhận tiền thừa, không thẻ tín dụng, thậm chí không cần kết nối Internet. Chỉ cần quét mã trên 2 ứng dụng Alipay và WeChat, ứng dụng của 2 công ty tư nhân. Vào năm 2002 thì tốc độ tăng trưởng của ngành thanh toán điện tử ở Trung Quốc chỉ là 2%. Nhưng đến năm 2017, tốc độ tăng trưởng đã lên tới 34%. Trung Quốc gần như không dùng tiền mặt. Sắp tới, nước này còn hứa hẹn là người dân có thể thanh toán bằng cách lăn chỉ tay. Vì sao thanh toán điện tử lại phát triển bùng nổ ở Trung Quốc như vậy? Thanh toán điện tử mang đến rất nhiều lợi ích cho người tiêu dùng. Thanh toán nhanh chóng, không cần cầm theo tiền mặt khi ra ngoài. Bạn có thể biết tổng số tiền đã tiêu trong ngày, trong tuần, lưu lại hóa đơn trên điện thoại. Đặc biệt, người bán có thể tương tác với khách sau khi bán hàng như gửi quảng cáo, khuyến mãi. Dù tiện lợi, nhưng thanh toán điện tử đi kèm với một cái giá. Cái giá này có đắt hay không còn tùy thuộc vào chính quyền nước đó. Trong giao dịch tiền mặt, bạn chỉ đưa cho người bán hàng số tiền của món hàng. Tuy nhiên, trong giao dịch điện tử, đây là những thứ mà bạn đưa cho người bán. Tiền và dữ liệu cá nhân, bao gồm họ tên, giới tính, tuổi tác, số điện thoại, tài khoản mạng xã hội, vân vân và vân vân. Đồng thời, thông tin mua hàng của bạn cũng sẽ được gửi đến cho nhà quản lý ứng dụng và ngân hàng trung ương như trường hợp của Trung Quốc. Và từ đó, ứng dụng sẽ thu thập một hồ sơ về bạn, bao gồm các thông tin như thói quen tiêu dùng, địa điểm mà bạn thường đến, dịch vụ bạn sử dụng, bạn bè đi cùng với bạn, hay thậm chí bạn có bao nhiêu người yêu. Tại Trung Quốc, người dân không có sự lựa chọn. Họ buộc phải đánh đổi quyền riêng tư cho các tiện ích xã hội. Chính phủ Trung Quốc rất quan tâm đến việc thu thập dữ liệu. Trong các văn bản gần đây, trong đó cái kế hoạch 5 năm lần thứ 14, chính quyền Trung ương Trung Quốc xem dữ liệu là một trong những yếu tố sản xuất và là xương sống của nền kinh tế. Dữ liệu được đặt ngang hàng với đất đai, công nghệ, nhân công, vốn đầu tư. Nhiều sáng kiến do chính quyền đề xuất đã khuyến khích việc trao đổi và mua bán dữ liệu giữa nhà nước và các công ty tư nhân. Đây là một trong những nỗ lực nhằm xây dựng chính phủ điện tử ở Trung Quốc, mà chính phủ điện tử cũng là một trong những ưu tiên của chính quyền Việt Nam. Năm 2020, kinh tế số chiếm đến 39% trong cơ cấu GDP của Trung Quốc. Đây cũng là lĩnh vực đang gánh tăng trưởng cho kinh tế nước này. Ở nước ta thì vào năm 2019, Bộ Chính trị đã ra nghị quyết số 52, trong đó xác định mục tiêu rằng cho đến năm 2025, kinh tế số sẽ chiếm 20% GDP và đến năm 2030, con số này sẽ là 30%. Trong nghị quyết này, Bộ Chính trị cũng khẳng định cần đẩy mạnh việc thanh toán không dùng tiền mặt. Đặc biệt, Bộ Chính trị hạ quyết tâm xây dựng hạ tầng thanh toán số quốc gia theo hướng đồng bộ, thống nhất, dùng chung. Một hạ tầng chung như thế này rất có thể liên quan đến việc các doanh nghiệp phải chia sẻ dữ liệu với nhà nước. Sau nghị quyết này, Chính phủ có ra một quyết định số 749, trong đó xác định mục tiêu rằng đến năm 2025, 50% dân số sẽ có tài khoản thanh toán điện tử và đến năm 2030, con số này sẽ lên đến 80%. Việt Nam về cơ bản sẽ trở thành một nền kinh tế không dùng tiền mặt giống như Trung Quốc.
và một trong những nền tảng để thực hiện kế hoạch này là định danh điện tử. Tại Trung Quốc, một dự luật chưa được thông qua thì gần như đã được triển khai trên thực tế. Quan điểm của Đảng chính là pháp luật. Điều này cũng tương tự như ở Việt Nam. Đến nay, định danh điện tử không có trong bất kỳ bộ luật nào, nhưng Bộ Công an đã triển khai trên thực tế. Một điều nữa khiến Việt Nam giống với Trung Quốc là việc nhà nước đưa ra nhiều quy định nhằm quản lý dữ liệu của các công ty tư nhân, nhưng lại để chính phủ thoải mái hơn trong việc thu thập, sử dụng dữ liệu của người dân. Định danh điện tử chắc chắn sẽ mang lại lợi ích kinh tế rất lớn, thúc đẩy tiêu dùng mạnh mẽ, góp phần kiểm soát tội phạm, tiết kiệm cả về chi phí và thời gian giao dịch. Nhưng trước hết, người ta cân nhắc lợi ích của sự tiện lợi này liệu có lớn hơn quyền riêng tư, sự tự do và quyền làm chủ của người dân hay không. Đến nay, định danh điện tử trong tất cả các giao dịch đời sống gần như chỉ có một số ít nơi thực hiện, và điển hình như ở Trung Quốc. Đó là nơi chính quyền bị ám ảnh về việc liên tục phải kiểm soát và thiếu niềm tin trầm trọng vào người dân. Tại Việt Nam, định danh điện tử chắc chắn sẽ vượt ra ngoài phạm vi kinh tế và tiến hành các thủ tục hành chính. Chính quyền sẽ ứng dụng nó để kiểm soát việc bạn đi đâu, làm gì, gặp gỡ những ai, sử dụng mạng xã hội nào, kiếm được bao nhiêu tiền và bạn có đi bầu hay không. Chỉ trong vòng chưa đến 2 năm, Bộ Công an đã ban hành hàng loạt các quy định về việc định danh điện tử và thu thập dữ liệu của công dân. Ngày 24 tháng 11 tới, Quốc hội dự kiến sẽ thông qua dự thảo về luật căn cước công dân sửa đổi. Nếu được thông qua, dự luật này sẽ hợp thức hóa những quy định của Bộ Công an đã ban hành trước đây liên quan đến định danh điện tử. Theo bạn, Quốc hội có nên thông qua dự luật này hay không? Bạn có thể đọc thêm những bài viết đa dạng và chuyên sâu trên website luatkhoa.com. Đăng ký thành viên theo đường link ở đây để nhận được toàn văn những bài viết qua email và được đọc những ấn phẩm hàng tháng của Luật Khoa. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.